thế giới quanh ta nè. Có những thứ nghe qua tưởng biết rồi, mà tôi lúc hỏi lại mới thấy não mình đứng hình vài giây luôn nha. Nước châu Á nào cấm máy bay cất hạ cánh trong ngày thi đại học nè? Nước châu Á nào cấm máy bay hoạt động trong kỳ thi đại học khắc nghiệt nhất thế giới ha? Wow, nghe vô lý mà là thật nha. Hàn Quốc đó. Trời, sao lại căng tới mức dừng cả máy bay luôn vậy? Vì kỳ thi Sunan quan trọng cực độ, nhất là phần nghe tiếng Anh, cần yên tĩnh tuyệt đối luôn. Dừng trong bao lâu mà ghê vậy? Cấm cất và hạ cánh từ 13:05 đến 13:40. Đúng giờ thi nghe, hơn 100 chuyến bay phải đứng hình luôn. Còn máy bay đang bay thì sao hả? Phải bay cao trên 3.000 mét, giảm tiếng ồn tối đa, trừ khi có chuyện khẩn cấp thôi. Vậy chỉ có mỗi máy bay bị ảnh hưởng thôi hả? Không nha, cả xã hội pause luôn. Công ty mở muộn, xe cộ ưu tiên thí sinh, đúng kiểu quốc gia cùng thi. Nghe áp lực thật nha. Vì với họ, một kỳ thi đại học gần như quyết định cả tương lai, nên làm tới mức đó luôn. Vậy Hàn Quốc có diện tích lớn hơn Việt Nam không? Không nha, nhỏ hơn nhiều. Nước này có bao nhiêu di sản thiên nhiên thế giới ha? Có 2 nha, gồm đảo Jeju Island năm 2007 và bãi triều Gaetbol năm 2021. Môn thể thao nào được lồng ghép vào chiến lược du lịch nước này? E-sport nha, tức thể thao điện tử, game nhưng mà quốc dân luôn. Ok, chưa kịp lốt xong não đâu nha, qua câu tiếp theo liền. Câu này nhìn cái là tưởng biết, nhưng dễ trật cái rụp luôn á. Nước nào có con đường liên tục dài nhất thế giới nè? Nước nào có con đường liên tục dài nhất thế giới hả? Australia nha, với quốc lộ 1 dài hơn 14.500 km, chạy vòng quanh cả nước luôn. Sao lại gọi là liên tục ta? Vì nó nối liền một mạch, không bị đứt đoạn, chạy xuyên qua tất cả các bang nha. Vậy Giáng sinh ở đây là mùa đông hả? Sai nha, tháng 12 là mùa hè, mùa hạ đó nha, vì Australia nằm ở bán cầu Nam. Quốc kỳ nước này có bao nhiêu ngôi sao nè? 6 ngôi sao nha, nhớ kỹ kẻo bị hỏi lại đó. Loài động vật nào ngủ nhiều nhất thế giới ha? Wow, gấu túi, koala nha, ngủ tới 18-22 tiếng mỗi ngày. Đúng kiểu ngủ là đam mê luôn. Thấy chưa, có những cái tưởng biết rồi, mà hỏi lại cái là quay xe liền luôn đó. Não mình nhiều khi bị đánh lừa cực mượt nha. Muốn test não thêm mấy pha hack nhẹ mà dính sâu như này thì follow liền đi, coi chừng ghiền đó. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye, bye. Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.